Kính thưa đồng bào, ngày 30 tháng 4 vừa rồi, tại tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ Freedom Park có xảy ra một số hiện tượng phép lạ vô cùng đặc biệt. Tức là có khuôn mặt, linh hồn của những anh hùng chiến sĩ hiện ra trong khuôn mặt mà tôi đã chụp được, hiện ra trên nền trời cách nay hơn 3 năm về trước. Và nếu đồng bào nhìn kỹ trong đây, chúng ta thấy có một khuôn mặt trong đây nữa. Phía trên này là có khuôn mặt thì chắc chắn rồi. Nhiều khuôn mặt đây, mắt, mũi, miệng đây, miệng bị thương, và mũi thì gãy, đứt mũi ra, da bị cháy. Nhưng mà ở trong hình ảnh này lại có một khuôn mặt khác hiện vô đây, hiện ra ở trong cái hình này, và chúng tôi đã chụp đúng ngày 30 tháng 4 năm 2013. Đồng bào coi xem sao. Có thấy không ạ? Bạn có thấy một khuôn mặt ở trong đó không? Khuôn mặt nằm trong cái khuôn của khuôn mặt mà hiện ra trên mây á. Bạn có thấy không ạ? Đồng bào nhìn kỹ nha. Trong khuôn hình này có khuôn mặt, linh hồn của những anh hùng chiến sĩ hiện ra mà chúng ta đã chụp được trên mây tại tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ. Và ngày 30 tháng 4 vừa rồi, khi chúng ta ra đó cầu nguyện thì chúng ta lại chụp được hình ảnh có những cái bóng khuôn mặt của những anh hùng chiến sĩ lại hiện ra chồng lên khuôn mặt của những anh hùng chiến sĩ hiện ra trên mây. Đồng bào đi thấy rõ không? Có những cái nét rất là đặc biệt. Đồng bào coi đây, tôi thấy quá đặc biệt rồi. Rõ, bạn thấy không? Trong đó có nhiều khuôn mặt lắm. Những ai có người thân, người quen mà có khuôn mặt đã đi lính như thế này thì hãy cho chúng tôi biết. Nhưng mà đây là linh hồn của những anh hùng chiến sĩ đã hiện ra. Những người này rất là linh thiêng. Đồng bào thấy rõ chưa? Đó. Cái bóng chồng lên cái khuôn mặt kết tụ bởi mây. Đó, thấy rõ chưa? Đồng bào thấy rõ chưa? Bây giờ tôi jump close. Nhiều khuôn mặt hiện ra trong đó. Và chúng ta đã chụp được đúng ngày 30 tháng 4 năm 2013 tại tượng đài chiến sĩ Việt Mỹ Freedom Park thuộc thành phố Westminster, California 92683. Thấy rõ rồi ha?